Và đó là tại sao chúng ta cần phải quay trở lại với cái value survey, với cái câu hỏi ở phía bên trên. Ok, nhớ rằng là định vị thông tin chúng ta cần phải biết cái cấu trúc của thông tin đấy nó nằm như thế nào, thì khi đấy chúng ta mới tìm được rằng là sau cái when đó nó sẽ là cái who. Okay, yes, so that is, and now do it and listen. Just repeat, locate, find, and justify. I place a tape and you do your job. Okay, so now next one. The next one, sorry, Analyze. Okay, so what is your answer? Me. Okay, so what is a common thing that people often do, that teachers often do when they hear the B? Everything answers? Any other answers? Okay, so the first one, correct, incorrect. Any other answer over here? Good one. So, do you have the same different ideas with her? Do you think that it's going to be B or C? Yeah. Okay, như vậy nếu như chúng ta đi theo cái hướng đó thì không phải là here. Hướng đó không phải là here. Đi ở đây phần analysis nó không tập trung vào đúng hay sai của câu trả lời đúng hay sai. No. Okay, so when you say, okay, now can you please stand up? How can you get it? What do you do first? Con làm gì trước để trả lời câu hỏi đó? Đây là xác định xem là cần tìm cái gì. Ok, con tìm xem cần tìm thông tin gì. Sau đó nghe signals. Sau đó con sẽ nghe signal. Rồi thì phát hiện ra là đáp án B là family amount. Vì sao con sử dụng signal gì mà con tìm được thông tin đó? Em thấy là có free train thì nó sẽ ghi là nó sẽ đọc là space train. Nó ở câu thứ mấy? Ở câu thứ 2. Ok, như vậy nó có xuất hiện sau cái câu trả lời của when hay không? Ok, rồi. Bây giờ câu trả lời của con là family and relatives. Bây giờ chúng ta sẽ thử kiểm tra lại xem có đúng là family and relatives hay không. Bật lại cái băng của câu đó. Ok, rồi. Hình như câu trả lời của bạn có vẻ hơi khác. Ok, bây giờ bạn này trả lời nó là C. Con làm như thế nào? Tương tự như thế bạn ấy sẽ miêu tả lại cái quy trình. Vậy cái trọng tâm của phần analysis không phải là đúng sai của cái câu trả lời. Trọng tâm của phần analysis là để cho học sinh miêu tả lại các cái bước mà mình tiến hành ở trong đó. Tại sao lại phải là như vậy? Xem là sai từ nào? Hả? Xem sai từ lúc nào? Nó không phải sai. Đối với các kỹ năng không phải đúng hay có sai. Mà sẽ là vấn đề nảy sinh ở đâu. Vấn đề nảy sinh ở đâu? Tại sao bạn này bạn ấy đi theo cái bước này và bạn ấy có câu trả lời đúng, bạn này bạn ấy đi theo các bước này và có câu trả lời sai? Thì vấn đề nó nằm ở đâu đấy, nó mới dẫn tới cái bước tiếp theo đó là tại sao con không đi theo đúng cái gợi ý của thầy của cô mà con không làm được? Bạn này đi theo đúng cái gợi ý của thầy của cô mà bạn ý làm được, bởi vì bạn ý làm sao ạ? Có vốn từ rộng hơn, nên là bạn ấy biết rằng là cái từ gì ạ? Free time kia ở trong bài nó không phải là free time, ở trong bài của nó là spare time chẳng hạn. Bạn biết từ spare và còn chưa biết từ spare. Về vấn đề không phải nằm ở technique mà vấn đề nằm ở lượng từ, con chưa đủ bằng bạn ý, nên là con chưa nhận được ra là cái từ signal đấy có được thể hiện ở một cách khác, và do đó cái phần reflection này là cái chỗ mà giáo viên sẽ gợi ý cách để làm sao ạ? Xử lý nó. Okay, so that is how can you improve it. So next time, instead of working individually, you can work with your friends, especially with stronger students, to brainstorm on the synonym and antonyms of the word free of this kind of signal. Yeah, and get yourself ready for this. Okay, so that is going to be for dear structure. It's going to be for dear structure. Correct or incorrect answer, it doesn't matter much. The matter that I would like you to do is that
I demonstrate the ways that I myself do scanning, every single step. I try to visualize the step for scanning. And after that, you try to experiment with using this kind of step. And you, for the very first time, the main purpose of the next stage over here is that you try to describe, verbalize, or think aloud the way that you often do this. And the more sharing, the better. Đừng vội trả lời câu hỏi đúng hay câu đó sai, cách làm con đúng, cách làm con sai, không có cách làm đúng, không có cách làm sai. Chỉ có cách đó là làm sao ạ? Để cho học sinh làm sao nghe nhau. Và khi nghe nhau đó các bạn sẽ học được cái gì ạ? Học, các bạn đang làm giàu cái kích thích cho từng cái step đó. Bởi vì mỗi cái step đấy mỗi người sẽ có một cái technique để làm một cái khác nhau. Ví dụ như cùng là scanning nhưng họ sẽ tìm một cái cách khác. Ví dụ bạn nói là okay, I also brainstorm for talking information because the question is going to be when, so I focus on time. I ignore the other information. So I do not locate by single word. I locate by the talking information and the possible information. For example, whenever I hear there's something related to time, I focus on that. Được chưa? Như vậy là cùng scanning, nhưng bạn A sẽ sử dụng signal để định vị, nhưng bạn B sẽ sử dụng chính cái dạng thức của cái talking information để định vị chẳng hạn. Đúng không? Cùng là câu hỏi là who, nhưng thay vì làm sao ạ? Bạn ý nghe xem rằng là usually public noun thì bạn sẽ nghe là proper noun. Bao giờ cứ nghe proper noun thì sẽ là okay, so you have different way to do scanning, right? It's not only one way. And when you listen to the way that your friends often do it, you can learn from them. And one of the key things for this one is to learn. Oh, this one? Yes. Is to enrich your. Không biết có đủ 7 phút cô gửi đâu nhỉ? Chưa gửi được không? Okay. Chưa chào tạm biệt. So the main thing of teaching listening and reading is that you have the student to enrich your strategies for the law. Recognizing resources. Yeah, so more strategies that you have, the more likely that you succeed in listening. So try to cultivate by sharing it and learn from your friend. But remember that when the friend do this, and you have to ask yourself the questions, why they can do that, and I myself cannot do that, because he has something that I do not have. For example, he has some kind of wider range of vocabulary, so I need to improve it in order to make this kind of strategy work for me. Okay? So that is, and the final one, number 6. Number 6. What is it? Sorry. Number 6. You have already carried out the strategy training, and it's keep on going until you finish the 2 already here. Number 6. The final one. Post listening, you're right. And it's going to be post listening, and you need to discuss. No. You need to reduce the language might be, but in this case, I would like you to do something different. Yeah, so some kind of produce headspace output. Produce some headspace output. What does this mean for headspace? Based on the listening text. Yeah. So now you bring what back? Chúng ta vẫn chưa kết thúc các bạn ạ. You bring what back? Bring what back? Now we wait survey, right? Yeah. So we have when, we have how,
we have who, we have what, we have where, we have why, and here's Mark. Okay, so now you have to fill all information about Mark over here. Marker. Okay, because we say that we are going to form some kind of class of interest. Let's start with Bob. You need to listen to the interview between the monitor and Mark to see this one. And you have already filled information about Mark, about when, how, who, why. And now, work in about, for example, 5 or 7 minutes, go around the class, interview the other. And here's going to be mine, here's going to be for Eileen, here's going to be for Ngọc, and here's going to be you yourself. Yeah, answer it. Interview your friend and fill the blank. And finally, what is that? Rubber. Suggest what? Suggest one Club. club That suit or that all I love to have. wow, what's that? Yeah, okay, To be so honest with that is. So instead of trying to focus on some kind of normal language, some kind of vocabulary or grammar, I would ask the student to based on this. Mình bắt đầu bằng gì ạ? W survey với Mark. Sau đó làm sao ạ? Nghe để trả lời. Và bây giờ tiếp tục đi phỏng vấn các bạn khác sử dụng một cái diễn ngôn tương tự. Oh my gosh. That is. And what is it? What is the purpose of this one? What is the purpose of this one? The first purpose is that you try to recycle the information about this guy, something that you have just listened. But at the same time, you are going to relate it with the information about the other guys. Yeah. So you apply what you have listened about Mark for the other cases. Cái mà các bạn gọi là apply ạ. Apply các bạn thấy. Đúng không ạ? Ứng dụng những cái gì mà nghe được để chuyển nó sang cho đối tượng khác và để giải quyết một vấn đề thực tế là cái bạn này. Và cái bạn này quay hướng trở lại với cái contextualize. Ok, và toàn bộ thông tin ở đây đều là factual information, đúng không ạ? Ở đây bạn nghe băng, còn ở đây bạn nghe người khác nói trực tiếp. Nó vẫn là listening, nó vẫn là nghe, nhưng ở cái bài output này nó không chỉ đơn giản là ok mình hỏi và report lại. Ở cái bài đó cái kỹ năng scanning được làm lại một lần nữa, nhưng dưới dạng là gì? Conversation. Okay, so if you look at this kind of lesson over here, you can see that every single stage is very closely related to each other, and they have some kind of hidden principle for this. Okay, so it's not just go out there and do the exercise. If we look at this one and do from the first exercise, yeah, and second exercise, and the next exercise, you are not teaching. You are presenting the questions and try to ask the answer. Teaching listening is going to be like this. Oh my. We try to give them the purpose for listening. In order to reach this kind of purpose, you try to train them, the skills. Before you try to find out the factual information, you need to have the big picture. This kind of big picture will give you some kind of map to navigate information. And after that, you have some kind of strategy. You are trained about the strategy to reach that kind of the purpose. And after you have the strategy, you try to apply this kind of strategy in order to find out the relevant information
and finally you solve the problem. You reach there. You reach the happiness. You reach the happiness. Okay, and the whole lesson is simply like you solve a problem. The whole lesson is just about how to form the clubs of interest. But in order to do so, you need to listen for specific information, or in other words, you need to identify the factual information and other details of the interview. Như vậy các bạn sẽ thấy là toàn bộ bài học nó sẽ xoay quanh một cái trọng tâm khác. Nó không phải là để trả lời mấy cái câu hỏi vớ vẩn ở đây. Mấy câu hỏi này chả có giá trị gì. Và mình giao bài tập cho học sinh, xong bắt học sinh trả lời mấy câu hỏi này không có giá trị. Cái giá trị nó nằm ở cái việc là các bạn khai thác cái ẩn ý phía đằng sau này nó là cái trọng tâm của bài này nằm ở scanning, trọng tâm của bài này ở định vị thông tin, tìm kiếm thông tin và giá trị thông tin. Vậy định vị thông tin, tìm kiếm thông tin, giá trị thông tin trong môn bản ở dạng interview thì người ta tổ chức thông tin theo hướng nào? Cái việc tổ chức thông tin đó sẽ giúp bạn định vị được cái bức tranh tổng thể. Xong rồi cái signal kia đó chính là cái tiểu tiết mà chúng ta cần phải xác định. Được chưa? Thì đấy chính là chúng ta dạy các con xử lý thông tin ở môn bản nói bằng cách đó là